Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu về một cái tính năng mới có tên là mạng tác chiến thông tin. Đây là một trong số những tính năng mới xuất hiện ở trong phiên bản 12.3. Xem nó là cái gì và nó tác động đến meta của trò chơi sau này như thế nào. Ok. Rồi, trên màn hình là các bạn đang được nhìn thấy phần mô tả cơ bản về một cái công trình mới. Và ở trong công trình này nó sẽ cung cấp các hiệu ứng có lợi dành cho các đơn vị không quân của chúng ta. Nó có tên là mạng lưới tác chiến thông tin. Và như các bạn đang được nhìn thấy một cái hình ảnh mô tả ở trên màn hình là khi các chiếc tiêm kích này bay theo bầy đàn, nó sẽ có khả năng cộng hưởng lại những cái hiệu ứng có lợi được chia sẻ từ những con tiêm kích khỏe nhất trong bầy đàn này. Đây là một trong số những tính năng mới xuất hiện ở trong phiên bản 12.3. Thì mình hy vọng là với tính năng này, các cuộc không chiến ở trên bầu trời nó sẽ có nhiều ưu thế và thể hiện được vai trò tốt hơn giữa sự phối hợp của những người chơi khác nhau. Và chúng ta sẽ cùng xem chi tiết cụ thể công trình này và các tính năng bên trong sẽ như thế nào nhé. Ok, chắc hẳn là chúng ta đã đều có cơ hội xây dựng được cái công trình này rồi. Nhìn cái phần thiết kế của nó cũng khá là modern đấy. Ở đây nó sẽ có hai cái nút, một nút là thông tin sẽ là mô tả cơ bản về công trình này, và công trình này không thể nâng cấp được, chúng ta chỉ có thể xây dựng nó và sử dụng các tính năng bên trong nó thôi. Ở đây có một cái nút là mạng lưới tác chiến, và trong này đây là giao diện mà các bạn có thể nhìn thấy ngay. Chúng ta có 3 cái hiệu ứng có lợi được chia cho các phe khác nhau, dành cho 3 phe. Ví dụ như là Liên minh tự do, Đảng trật tự và Sư đoàn tiên phong. Với mỗi một phe thì các bạn sẽ có các hiệu ứng có lợi dành cho tấn công của các chiếc tiêm kích của phe đó, hoặc là khả năng phòng thủ của các chiếc tiêm kích của phe đấy. Thế thì chúng ta chơi các chiếc tiêm kích của phe nào thì các bạn sẽ chủ yếu tập trung nâng cấp vào các mục tăng cường hỏa lực, độ bền và kháng sát thương, hoặc là gây ra sát thương kỹ năng sĩ quan của các chiếc tiêm kích của phe đó thôi. Ví dụ như ở trên màn hình mình đang chơi một chiếc tiêm kích của Đảng trật tự, thì rõ ràng tất cả các hiệu ứng có lợi và tất cả các mục mình sẽ cần là cộng thêm vào các phe của Đảng trật tự, chứ mình sẽ không ưu tiên cộng vào các phe bên trên này. Rồi, trước tiên muốn đi sâu hơn thì chúng ta sẽ đi lần lượt từng thứ một. Ở bên đây chúng ta có một cái điểm gọi là điểm kiểm soát không phận, và cái điểm này sẽ áp dụng cho tất cả các chiếc tiêm kích của chúng ta. Đấy, của chúng ta nhé. Đấy, đây này. Đấy, nó sẽ áp dụng cho tất cả các cái chiếc tiêm kích của mình. Và khi mà chiếc tiêm kích của mình lao vào giao chiến với chiếc tiêm kích của kẻ thù, thì cái sự chênh lệch giữa các điểm kiểm soát không phận này sẽ quyết định sát thương đầu ra, phần lớn dành cho hai bên. Ở trong này nhà phát hành có mô tả là khoảng cách giữa các điểm kiểm soát không phận này càng lớn thì lợi ích gây sát thương ra càng cao. Như vậy là cái khoảng cách giữa người chơi tiêu tiền và người chơi cày chay sẽ lại càng lớn các bạn ạ. Và nó thể hiện rằng là năng lực không quân sẽ chỉ dành cho những người chơi có tiền để chơi thôi các bạn ơi. Ok. Rồi, phần bên dưới này là khả năng chia sẻ cái điểm kiểm soát không phận đó cho các chiếc tiêm kích của đồng minh. Với 70% số điểm có được ở phần kiểm soát không phận của bản thân mình sẽ được dùng để chia sẻ cho đồng minh của chúng ta khi mà chúng ta bay ở trên bầu trời. Đấy, thì những chiếc đồng minh này, những cái điểm này sẽ được tính dựa trên cái điểm lớn nhất của con tiêm kích mà có điểm lớn nhất trong cái bầy đàn đó. Ví dụ khi các bạn đang bay theo bầy, bạn chỉ có 70 điểm kiểm soát không phận thôi, thì bạn sẽ chia sẻ 70% này, tức là 49 điểm. Tuy nhiên sẽ có những người có điểm kiểm soát không phận lớn hơn, nó có thể lớn hơn đến 100, 200, 1000, 2000. Thì những cái điểm kiểm soát không phận đó sẽ được chia sẻ cho tất cả các chiếc máy bay của chúng ta khi tham gia vào phi đội chiến đấu cùng bay ở trên bầu trời như vậy. Ở đây có một nút để chuyển đổi, thì các bạn hoàn toàn có thể đổi sang các chiếc tiêm kích của các phe khác để chúng ta có thể chia sẻ nó. Đấy. Thì việc đưa chiếc tiêm kích này vào trong cái ô này là cái chiếc tiêm kích này sẽ dùng để chia sẻ cho cả bầy đàn ở trong tập đoàn quân, ở trong cái phi đội máy bay chiến đấu đấy nhá. Còn những chiếc tiêm kích khác của chúng ta cũng bay trên bầu trời, nhưng cũng sẽ không chia sẻ cái điểm này cho các chiếc máy bay khác đâu các bạn ạ, mà chỉ có chiếc này mới được chia sẻ thôi. Các bạn lưu ý cái điều đó nha.
Ở đây phần bên tay trái này nó sẽ có hai cái nút thông tin. Một là tổng quan tất cả các hiệu ứng có lợi được cộng thêm vào các đơn vị tiêm kích của các bạn, chia theo mục tấn công và mục phòng thủ. Trong này nó cũng có chia theo các hạng mục sát thương cơ bản, rồi là sát thương của đơn vị sĩ quan và tấn công thường hoặc là hỏa lực. Đó. Rồi chia theo các đơn vị của các trại khác nhau. Ở đây thì sẽ có các thông tin liên quan đến việc giới hạn về cấp độ và bậc. Thế thì nhà phát hành cũng chia theo cái lượng bậc của cái vùng kiểm soát không phận. Đấy, chia theo bậc. Hiện tại là chúng ta đang có 7 bậc khác nhau. 7 bậc khác nhau. Và cái giới hạn bậc này sẽ là ở cấp độ Epic thì chúng ta sẽ có tối đa là bậc 7. Cấp độ vàng 1 là bậc 6 và cấp độ vàng 2 là bậc 5. Thì còn cấp độ vàng 3 trở xuống là sẽ không có cái hiệu ứng có lợi này. Đấy. Đồng thời level của cái cấp độ này thì sẽ là các bạn có thể được nhìn thấy ở đây. Thì cái này có lẽ là về sau này nó sẽ thay đổi cái số lượng này, nâng cái mức level lên cao hơn khi mà đại đa số những người chơi tham gia vào cấp độ chiến trường này có thể vượt quá được cái cấp độ này. Ok. Rồi đây là áp dụng cho các cái chiến dịch bá quyền, rồi là hạn chế trong quá trình di trú thì các bạn hoàn toàn có thể đọc được thông tin, nó ghi rất rõ ở trong này rồi các bạn nhé. Đấy. Rồi, tiếp theo là làm thế nào để tăng cường được cái điểm kiểm soát không phận này thì các bạn sẽ cần phải có sở hữu được hai cái vật phẩm là con chip tính toán để nâng cấp cho các cái mục này lên, và việc chúng ta càng nâng cấp lên thì nó sẽ nâng cái điểm kiểm soát không phận này lên cao. Ví dụ mình đang chơi đơn vị là tiêm kích của đảng trật tự thì mình sẽ tập trung nâng cấp nghiên cứu cái con chip này. Đấy, dùng cái con chip này để nâng cấp các mục này, và khi nâng cấp mục này lên cao, lên thêm cấp tiếp theo thì nó sẽ nâng các điểm cơ bản, các chỉ số cơ bản của các con tiêm kích của mình lên. Ví dụ đây là các hạng mục về tấn công, thì các hạng mục về phòng thủ chúng ta cũng có là tăng cường độ bền, tăng cường khả năng phục hồi khi đồn trú và tăng cường độ bền của căn cứ. Hoặc đây là tăng cường tấn công, hỏa lực. Ngoài ra thì nó còn có thêm một mục là các cái tham số, các cái độ đo nâng cao. Các độ đo nâng cao này thì các bạn sẽ phải thông qua cái quá trình khai thác dữ liệu ở chỗ này. Khai thác dữ liệu thì lát nữa mình sẽ nói sau. Ở đây thì mình sẽ minh họa cho các bạn cái cách chúng ta nâng. Thì đơn giản các bạn chỉ bấm vào nút này thôi, thì bấm cái nào nó sẽ nâng rồi đây. Đó. Thế thì để nâng được cái này các bạn sẽ cần có một cái thẻ tính toán này. Thẻ tính toán này thì chúng ta sẽ có thể mua trong cửa hàng VIP, mua trong các gói hàng và tham gia các sự kiện này. Ở bên tay trái này các bạn sẽ thấy đó có được một cái ô để cộng thêm module. Module này là module gia cường, là chúng ta có thể tăng cường thêm các hiệu ứng, tăng cường mở rộng cái chỉ số có lợi của các hiệu ứng của các cái thang đo như vừa rồi. Ví dụ như là cái vật phẩm này nó sẽ tăng cho các thang đo đấy, các chỉ số đó lên đến 60% giá trị điểm nữa trong vòng 30 ngày. Còn cái vật phẩm này sẽ tăng 40% giá trị điểm trong 30 ngày. Và cái module này sẽ tăng là giá trị điểm là 20% nữa trong 30 ngày. Thế thì cái module này chúng ta có thể tìm kiếm nó thông qua việc là phân rã module cấp cao hơn xuống này, hoặc là tham gia cái sự kiện truy bắt gián điệp, tham gia sự kiện Athena, tham gia sự kiện Dương Đông Kích Tây, mua trong cửa hàng VIP hoặc là các gói hàng. Rồi, để gia tăng thêm cái chỉ số điểm ngoài này thôi. Và nó có giới hạn trong 30 ngày. Và hết 30 ngày các bạn lại phải mua thêm module khác để gắn vào. Ok, rồi để nâng cao được cái điểm, các cái chỉ số nâng cao này thì chúng ta sẽ sử dụng cái quá trình khai khoáng. Và để tham gia được cái quá trình khai khoáng này thì các bạn sẽ tiêu tốn một cái con chip tính toán. Các con chip này chúng ta sẽ mua ở trong cửa hàng VIP và tham gia vào các sự kiện. Và sau này có lẽ nó sẽ mở rộng hơn các sự kiện để chúng ta có thể nhận được các con chip này. Nhưng hiện tại thì đối với những người chơi là free to play thì các bạn sẽ chỉ có thể mua được ở trong cửa hàng VIP thôi. Và việc nâng cấp các cái cấp độ này lên chúng ta sẽ tốn là 5 cái con chip tính toán này cho một lần nâng cấp. Và mỗi một lần nâng cấp này các bạn sẽ có cơ hội được tăng cấp cho một trong 3 cái giá trị này, hoặc cả 3 giá trị. Tức là chúng ta sẽ có cơ hội nâng hoặc là không nâng được. Và đồng thời khi mà chúng ta nâng cấp nó lên thành công thì điểm kiểm soát không phận cũng sẽ được tăng lên. Đấy, nó cũng sẽ được tăng cường lên cho chúng ta nữa. Ok, như vậy là cái việc nâng cấp tấn công hoặc là phòng thủ
thì nó đều tăng cường cái điểm kiểm soát không phận này lên. Và mục tiêu của chúng ta là làm thế nào cho cái điểm kiểm soát không phận nó càng lên cao càng tốt, để rút ngắn khoảng cách giữa máy bay của chúng ta với các chiếc máy bay của kẻ thù, thì từ đó lượng sát thương gây ra nó sẽ được nâng cao hơn. Như thế này, đây là một trong số những tính năng mới, nhưng mình đánh giá rằng là cái tính năng này nó sẽ đem đến một sự chênh lệch rất lớn dành cho những người chơi là boss, cá voi, đối với những người chơi là nông dân, khi chúng ta mới chỉ có thể dừng lại ở việc tăng cường cho chất lượng sĩ quan và tăng cường cho chất lượng nghiên cứu. Nhưng ở đây chúng ta lại cần phải bỏ thêm một chút ngân sách trong quá trình chơi trò chơi game này để nâng cấp được cái này lên. Chứ nếu không chúng ta không nâng cấp được cái này thì khả năng là các chiếc tiêm kích, các chiếc chiến đấu cơ của chúng ta sẽ rất khó để có thể cạnh tranh được ở trên bầu trời. Và một vấn đề nữa là cái điểm kiểm soát không phận này có thể chia sẻ cho các thành viên trong liên minh, cho nên chúng ta sẽ cần phải huy động số lượng lớn những chiếc tiêm kích tham gia cùng bay ở trên bầu trời. Và đặc biệt là những người chơi đầu tư vào không quân, những người chơi đầu tư vào tính năng này sẽ có nhiệm vụ phải nâng cấp cái điểm kiểm soát không phận này lên càng cao càng tốt, để từ đó có thể chia sẻ nó cho các chiếc tiêm kích của đồng minh để đem lại lợi thế lớn hơn trong quá trình tham gia giao tranh ở trên bầu trời. Ok. Ở đây có một cái điểm lưu ý cuối cùng là khi các bạn đã tham gia nâng cấp vào các điểm mục dành cho các phe khác nhau thì các bạn sẽ không có quyền reset lại, tức là hiện tại là chưa thể đặt lại nó được sang các phe khác. Ví dụ như mình đã chót nghiên cứu vào phe đảng trật tự thì mình sẽ không thể reset nó để nâng cấp vào liên minh tự do hoặc là sư đoàn tiên phong, mà bắt buộc là chúng ta đã nâng cấp rồi là không còn có thể sửa lại được nữa. Cho nên là các bạn sẽ cần phải lưu ý trong quá trình mà chúng ta lựa chọn các điểm nghiên cứu để làm sao mà đầu tư các con chip tính toán và các thẻ tính toán cho nó có giá trị nhất để đem lại hiệu quả tốt nhất dành cho các chiếc tiêm kích của mình nhé. Và tin vui, có một tin vui nữa dành cho các chỉ huy là chúng ta sẽ có cơ hội nhận thêm được một lượt miễn phí mỗi ngày. Đấy, nhớ là mỗi ngày các bạn sẽ vào đây để chúng ta nghiên cứu miễn phí, chứ nếu không là nó sẽ không được cộng dồn sang các ngày khác đâu. Và việc có được lượt miễn phí này sẽ giúp chúng ta đỡ tốn kém hơn trong quá trình mà phải tiêu phí vàng để mua ở trong cửa hàng VIP. Và tính năng này nó sẽ chỉ tồn tại ở trong tất cả các máy chủ mà đã trải qua được 180 ngày. Xin lưu ý cái này. Đối với những máy chủ mới mở thì cái tính năng này vẫn chưa có, cho nên là chúng ta vẫn có cơ hội để trải nghiệm trò chơi này một cách công bằng hơn. Còn quan điểm cá nhân của các bạn như thế nào khi chúng ta nhận được cái tính năng này, và suy nghĩ của các bạn như thế nào thì hãy để lại ở phần bình luận nhé. Và đừng quên hãy để lại một like, share và subscribe channel của mình để ủng hộ mình phát triển nhiều hơn. Rồi, bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Goodbye.